Thật ra trước khi xem bộ phim này thì mình đã biết qua chú Spike Lee qua nhiều bộ phim, tài liệu mà chú Spike Lee làm, thì thật ra mình khá là thích. Thì mình đánh giá cao chú Spike Lee vì chú kiểu như là vừa nhà làm phim vừa là một nhà hoạt động đó. Là khi mà nghe chú Spike Lee nói là chú sẽ sắp ra mắt một bộ phim mà về những cựu chiến binh Mỹ từng tham chiến Việt Nam, về Việt Nam tìm lại đồng đội, rồi các cảnh quay rồi sẽ quay ở Việt Nam, thì mình khá là tò mò và khá là háo hức. Nhưng mà sau khi xem thì mình không bận tâm lắm về việc rằng là cái bộ phim này có quá ít nhân vật Việt Nam, bởi vì mình cũng biết đây là phim Mỹ thì tất nhiên nó sẽ xoay quanh về những nhân vật ở Mỹ. Nhưng mà dù vậy thì ít ra cũng nên portray người Việt mình và cái văn hóa Việt Nam và xã hội Việt Nam theo một cách chính xác. Nếu như bạn là một người ủng hộ cái phong trào Black Lives Matter và bạn chưa từng sống ở Việt Nam thì bạn sẽ có thể dễ dàng tập trung vào cái thông điệp mà bộ phim này muốn truyền tải. Và bạn sẽ thấy khá là thích thú khi mà xem một bộ phim của một đạo diễn là một người da đen, kể về câu chuyện của những nhân vật chính là những người da đen. Nhưng mà nếu mà bạn là người Việt Nam, hiểu văn hóa Việt Nam và con người Việt Nam, thì bạn sẽ không thể mà không nhìn thấy những cái hạt sạn, những cái vô lý không tưởng được, và nó trở thành những cái distraction. Những cái distraction nó khiến bạn không thể enjoy cái bộ phim này được. Mình nghĩ là một số người bạn mình bên Mỹ, những người ủng hộ phong trào này chắc là sẽ nói rằng là But Lynn, this movie is helping the cause. Like criticizing it will make people less interested in it. Nếu mà bạn nghĩ rằng là bộ phim này do justice for black people, tức là đem lại công bằng cho người Mỹ đen, cho người Mỹ đen một đất diễn, cho người Mỹ đen cơ hội để mà biểu lộ những cái suy nghĩ, quan điểm của họ, nói lên những cái struggle, những cái khó khăn, những cái quá trình đấu tranh đòi cái công bằng của họ, thì yeah, you're gonna like this movie. Bạn sẽ thích cái bộ phim này. Mình đã sống ở Mỹ cho nên mình cũng tiếp xúc với lại một vài cựu chiến binh Mỹ đã từng tham chiến ở Việt Nam, nhất là những người cựu chiến binh gốc Phi á. Họ rất là yêu quý ông Hồ Chí Minh. Họ rất là cảm thấy là sympathize, tức là đồng cảm với phía miền Bắc Việt Nam á. Cho nên là nó không có gì lạ với mình hết. Họ nhìn nhận chung rằng là những người Mỹ da đen ở Mỹ cũng như là người Việt ở Việt Nam trong thời cuộc chiến Việt Nam đều có cùng chung kẻ thù, đó là chủ nghĩa da trắng thượng đẳng, white supremacy, và chủ nghĩa đế quốc da trắng, white imperialism. Cho nên là nếu mà coi bộ phim này thì mọi người sẽ thấy là có rất là nhiều thông điệp nó mang tính là communism sympathizing, tức là đồng cảm với lại chủ nghĩa cộng sản rất là nhiều. Và nó không có gì là lạ hết, tại vì cái thời điểm mà diễn ra cái Civil Rights Movement, cái phong trào đấu tranh đòi quyền bình đẳng cho người da màu vào những năm 60 ở Hoa Kỳ, thì nó xảy ra cùng lúc khi mà cái sự can thiệp của Mỹ ở Việt Nam nó ngày càng gia tăng. Theo tờ New York Times nói thì là người Mỹ da đen nó chỉ chiếm có 11% tỷ lệ dân số Hoa Kỳ thôi, nhưng mà vào năm 1965 thì họ chiếm tới 25% những người lính Mỹ đã chết ở Việt Nam. Thì đó, trong mắt của người Mỹ gốc Phi ở Hoa Kỳ rằng là họ đã bị phân biệt đối xử, không khác gì cái cách mà người Việt Nam cảm thấy là bị đàn áp bởi đế quốc Mỹ vậy đó. Nói chung là sau khi mà coi bộ phim này mình quá tức. Mình tức đến mức là mình phải coi chơi hết cái credits luôn để mình tìm hiểu xem là có những người Việt nào đã tham gia trong ekip làm phim. Những cái lời thoại nó nghe rất là không tự nhiên. Nhưng khi mình nhìn vào cái credits thì mình thấy là cái số lượng người Việt tham gia vào cái ekip làm phim thì khá là ít, mà hầu hết là người Thái. Thêm một điều nữa về cái kịch bản. Mình phát hiện ra cái kịch bản này ban đầu được viết bởi hai người biên kịch là da trắng. Thì 4-5 nhân vật ban đầu họ viết là dành cho những nhân vật là lính Mỹ, nhưng mà lính Mỹ da trắng. Và sau này Spike Lee lấy cái kịch bản đó về chuyển thể lại thành cái câu chuyện dành cho 5 người lính da đen. Thành ra là có những cái nó có thể rất là dễ hiểu nếu như người ta là người da trắng. Tại vì ở Việt Nam, ví dụ như Việt Nam, hầu hết người dân Việt Nam nói đến người lính Mỹ thì người ta nghĩ đến là lính Mỹ da trắng, chứ ít ai nghĩ đến lính Mỹ da đen. Cảm giác như là đã có sự chỉnh sửa về nội dung, nhưng mà rõ ràng là cái cốt truyện ban đầu nó không có phải là original dành cho người da đen, cho nên mình có thể thấy là vì sao cái câu chuyện này cảm thấy nó có cái gì đó có vấn đề mà cái người đạo diễn họ đã không xử lý được khi mà họ chuyển thể. Có lẽ nếu mà được gặp Spike Lee mà để nói với ông ấy về một cái điều gì đó thì nó thực sự là, đầu tiên là rất là cảm ơn ông ấy về những cái phim phóng sự mà ông đã làm rất là hay, nó thực sự có ý nghĩa và thực sự rất có giá trị với xã hội. Nhưng mà về cái bộ phim này á, thực sự là một người Việt Nam mình cảm thấy bị offended, tức là bị xúc phạm luôn đó. Và mình sẽ nói là thật là đáng tiếc khi mà ông ấy làm một bộ phim lấy bối cảnh Việt Nam
và có rất là nhiều yếu tố Việt Nam trong đó, thì ông ấy nên nhận thức được là sẽ có rất nhiều người Việt tò mò đến nó và họ sẽ muốn xem. Vì vậy thì ông ấy đáng lẽ là nên tìm một người Việt, một nhà làm phim Việt Nam, một đạo diễn Việt Nam hay một chuyên gia về văn hóa Việt Nam để mà tư vấn về nội dung kịch bản cũng như cách dựng phim để nó hợp lý hơn. Mình nghĩ là thực sự cái phong trào Black Lives Matter này là một cái phong trào mà nếu mọi người tìm hiểu thì mọi người sẽ thấy rằng là nó là một cái phong trào đáng để ủng hộ và đáng để được quan tâm. Và mình cũng biết rằng là người Việt mình, một cái dân tộc mà đã chịu nhiều, cả hơn 1000 năm bị đối xử như nô lệ, bị áp bức, thì có thể rất là dễ đồng cảm với những cái người Mỹ gốc Phi như vậy. Nhưng mà để mà tìm hiểu thêm về những cái vấn đề này thì mình nghĩ các bạn có thể xem những bộ phim như là The Help, 12 Years a Slave, hay là bộ phim phóng sự mới nhất trên Netflix là 13th, hay là bộ phim điện ảnh mới nhưng mà mình rất là thích đó là Just Mercy. Just Mercy và The Help là hai bộ phim mà mình coi mà mình thấy khóc luôn á. Mình nhớ là Just Mercy này đã dựa trên một câu chuyện có thật. The Five Bloods, coi là Blood Boys luôn. No, đừng coi. Sorry chú Spike Lee, nhưng mà đây là bộ phim tệ nhất chú từng làm. Frankly speaking, I don't have any enmity for the Americans in general. Well, let bygone be bygones. The war has ended since 76, so it's quite a long time. We shouldn't keep rancor in our hearts for so long time. It's no good.